vườn đời thơm ngát ý tương thân, một loài hoa tuy nở giữa phong trần, vẫn tươi sắc hương vô ưu bất diệt. Chúng con nguyện làm đóa hoa bát nhã, đem đạo màu soi sáng nẻo vô minh, như giọt sương lấp lánh dưới nắng vàng, thân phản chiếu cả không gian vô tận. Chúng con nguyện làm tăng tăng thanh tịnh, niệm A Di Đà Phật tướng quang minh, lòng từ bi vô lượng trợ duyên lành, tâm vô úy kiêm cang nơi thể tánh. Chúng con nguyện làm hoa sen tinh khiết, nơi buồn nhớ không nhiễm sắc thân tươi, trong lặng tình như không diệt. Một bóng trăng êm dịu giữa biển trời. Chúng con nguyện một lòng xót giữ vững một niềm tin. Chúng con nguyện bồ đề tâm gieo rắc ánh đạo vàng. Chúng con nguyện làm cánh hoa đại thế, cho vườn đời thơm ngát ý tương thân. Một loài hoa tuy nở giữa phong trần, vẫn tươi sắc hương vô ưu bất diệt. Chúng con nguyện làm đóa hoa bát nhã, đem đạo màu soi sáng nẻo vô minh, như giọt sương lấp lánh dưới nắng vàng, thân phản chiếu cả không gian vô tận. Chúng con nguyện làm tăng tăng thanh tịnh, niệm A Di Đà Phật tướng quang minh, lòng từ bi vô lượng trợ duyên lành, tâm vô úy kiêm cang nơi thể tánh. Chúng con nguyện làm hoa sen tinh khiết, nơi buồn nhớ không nhiễm sắc thân tươi, trong lặng tình như không diệt. Một bóng trăng êm dịu giữa biển trời. Chúng con nguyện. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Một ngày vui ta bên nhau A Di Đà Phật. Một ngày vui ta bên nhau thắm tình bạn hữu. Một ngày vui ta ca vang khúc ca Di Đà, mừng đời ta thoát mê ta vượt qua ái hà. Tình đồ nơi đây hạnh phúc tràn đầy, tình đồ nơi đây chan hòa nhân ái. Tình đồ nơi đây
phân đến từng ngày, một ngày công phu, một đời an nhiên, một ngày không tu, một đời không yên. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Một ngày vui ta bên nhau A Di Đà Phật. Một ngày vui ta bên nhau thắm tình bạn hữu. Một ngày vui ta ca vang khúc ca Di Đà. Mừng đời ta thoát mê ta vượt qua ái hà. Tình đồ nơi đây hạnh phúc tràn đầy. Tình đồ nơi đây chan hòa nhân ái. Tình đồ nơi đây phân đến từng ngày, một ngày công phu, một đời an nhiên, một ngày không tu, một đời không yên. Nam mô A Di Đà Phật. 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 A Di
Di Đà Phật, A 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 Di Đà
A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Hôm nay đầy đủ duyên lành cho nên đạo tràng chú Lý Vân, ban hộ niệm Lý Vân niệm Phật đường A Di Đà thị trấn Phước Hải được hoan hoan hỷ hỷ cung nghênh đón nhận một phiến đá ghi danh Đức Thượng Phụ A Di Đà để cúng dường pháp bảo cho tất cả chúng sanh pháp giới. Hy vọng các quý vị nhìn thấy, nghe thấy và được chiêm bái được sự thành danh Đức Thượng Phụ đã có đầy đủ duyên lành để hướng tâm về Tây Phương Cực Lạc, một đời một kiếp vĩnh viễn không còn khổ đau trên cái thế giới ta bà này, được về nơi an lành của Đức Thượng Phụ A Di Đà với 48 đại nguyện của ngài A Di Đà Phật. Cũng thành khẩn tri ân cảm niệm công đức vô lượng của các mạnh thường quân, các chư Bồ Tát đã phát tâm cúng dường và truyền bá pháp môn tịnh độ bằng cái con đường tắt nhất trong con đường tắt, một câu danh hiệu vĩnh viễn không còn luân hồi lâm trôi nơi lục đạo, một đời về nơi an dưỡng Tây Phương Cực Lạc cùng Đức Thượng Phụ A Di Đà. Nam mô A Di Đà. Hôm nay cũng có trong duyên lành có cô Diệu Thường anh Quang về đây để mà nhận viên đá đạo tràng của Lý Văn Ban Hội Nguyện Đại Nguyện Đức Nói Chung và đạo tràng Thánh Tu. Cũng xin cảm ơn công đức của quý vị đã đến đây và quý vị ở nhà để đưa được đến viên đá này để cho danh hiệu Nam mô A Di Đà Phật, để cho các huynh đệ tất cả chúng sanh thấy viên đá và cái chữ Nam mô A Di Đà Phật để mau mau tinh tấn phát triển niệm Phật cầu sanh các chương trình độ công đức niệm Phật này là tất cả chúng sanh được cầu thành Phật đạo. A Di Đà Phật. Hôm nay Diệu Thường cũng xin tán thán và tùy ý công đức của hai đệ ha. Huynh đệ chúng ta có duyên cùng truyền bá và giới thiệu một lời của Đức Phật A Di Đà trong muôn đời chúng sanh rõ biết ha. Chúng ta huynh đệ chúng ta hứa một đời này cùng nhau về Tây Phương Cực Lạc nha. Xin dứt khoát là mình sẽ một đời này sẽ gặp nhau trên Tây Phương Cực Lạc. A Di Đà Phật. Nhất định một danh hiệu Phật A Di Đà chúng ta niệm cho tới cùng nha mấy đệ nha. Cố gắng nha, giúp người giảng sanh nhiều hơn nha. Y giáo phụng hành lời của chư tổ chư Phật dạy chúng ta như thế nào, chúng ta chuyên hành chuyên niệm chuyên tu để một đời chúng ta giảng sanh Tây Phương Cực Lạc nha. Cảm ơn đa lời khuyến tấn nhắc nhủ của sư tỷ. Chúng em vẫn nguyện một đời này theo lời của ân sư, một bộ kinh, một pháp môn, phương hướng là Tây Phương Cực Lạc, một mục tiêu nương tựa Đức Thượng Phụ A Di Đà và một câu Phật hiệu một đời này dứt khoát phải bắt lên Tây Phương Cực Lạc. Bây giờ vấn đề chúng ta niệm 3 câu thì chúng ta ngồi đến Tây Phương Cực Lạc nha. Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật. Cho con về Tây Phương Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật. Cho con về Tây Phương Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật. Cho con về Tây Phương Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật. Siết chặt tay nhau quý đệ chúng ta y giáo phụng hành nha các đệ nha. Xin thầy hỷ tất cả công đức của các đệ nha. Rồi A Di Đà Phật. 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 A Di Đà Phật.
Di Đà Phật, A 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 Di Đà Phật. Con có tin đại diện với cô chùa Phúc Quang Sinh Mộc thì cảm nhận công đức của tử nhân người con xa đã cúng dường lá này chùa tử là A Di Đà Phật. Chúng con nguyện y giáo học hành con A Di Đà Phật đến con kính thầy A Di Đà Phật. Dạ A Di Đà Phật. Nam mô Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Cảm ơn thầy, con kính thầy. Dạ dạ. Phương hết ha. Dạ con kính thầy A Di Đà Phật. Nắm tay thầy A Di Đà Phật, con kính thầy A Di Đà Phật. Dạ.
niệm Phật nha. Dạ Làm gì cũng con niệm chào Phật thầy. ha. Dạ con chào thầy. A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. Thưa cô đại diện của tất cả những mạnh thường quân, những vị hảo tâm, những người phát bồ đề tâm, đem phiến đá lục tự hồng danh của hy vọng là tất cả những phước lâm ở đây để được giác ngộ, ở tâm phát tâm niệm Phật A Di Đà để được bản sanh về Tây Phương Cực Lạc, để không còn khổ đau sanh tử lưu vô vô lượng kiếp hôm nay. Và hôm nay gia đình chúng con cái ngôi Tâm Bảo nơi niệm Phật đường này thành tâm tri ân cô Diệu Cường và tất cả những người thường quân giúp cho cái địa phương này được đá này là rất là một công lao rất là cảm ơn cô nhiều, cảm ơn tất cả rồi tất cả chúng ta cùng Phật nha. Đâu ha. A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà
Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Cho con về Tây phương cực lạc. Nam mô A Di Đà Phật. Cho con về Tây phương cực lạc. Nam mô A Di Đà Phật. Cho con về Tây phương cực lạc. Nam mô A Di Đà Phật. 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 A Di Đà Phật.
Di Đà Phật, A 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 Di Đà Phật, A
Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Cái ngày Chủ duyên, cô Diệu Tường với quý Phật tử về đây để gieo duyên cúng hai cái bảng đá Nam Mô Di Đà Phậtในchùa Đức Tạng. Thì sư cô rất là hoan hỷ và cảm niệm công đức cô Diệu Tường cùng với các Phật tử đã cùng nhau để đồng tâm hiệp lực cúng dường Tam Bảo. Thì cái ngôi Tam Bảo chùa Đức Tạng cũng đang trong giai đoạn xây dựng, rất là cần cái sự phát tâm hỗ trợ của các mạnh thường quân, các Phật tử. Thì qua cái đoạn clip này sư cô muốn gieo duyên đến các Phật tử để trợ duyên cho sư cô một cây làm chẳng nên non, 3 cây chụm lại nên hòn núi cao. Thì cái Phật sự được liên thành thì mình có cái nơi để mình tu tập, Bá Tánh Thập Phương cũng có nơi về để tu tập. Thì cái điều đó là sư cô mong muốn là cái ngôi chùa được hoàn thành. Phật tử gần xa thấy cái ngôi chùa của mình như vậy thì cố gắng phát tâm người viên gạch, người bao xi măng để cho cái ngôi Tam Bảo được sớm hoàn thành. Nam Mô A Nhĩ Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát, A Di Đà Phật. Gia tiền chân sư có tâm đức như vậy được thành thầy sẽ được thành tựu. A Di Đà Phật. Cái công trình xây dựng nó cũng được 60% rồi, nhưng mà nó cũng còn nhiều cái hạng mục lắm. Thứ nhất là mình phải sơn chùa, rồi mình lát nền, rồi mình ốp tường, với lại mình xây cái cổng tam quan nữa. Thì cái cổng tam quan là cái giống như cái bộ mặt của ngôi chùa vậy đó. Mình có ngôi chùa mà mình thiếu cái cổng tam quan thì mình thấy nó thiếu lắm, nó chưa có ra cái dáng vẻ của một ngôi chùa. Thì nhưng mà hiện tại thì cô rất là mong muốn gặp được một cái mạnh thường quân hay các Phật tử nào đó để cùng phát tâm để làm cái cổng tam quan. Thì chỉ mới là khởi móng thôi, nhưng mà ngang đây thì cái kinh phí nó cũng đã hết rồi. Thì mong rằng là chư Phật gia hộ, rồi chư Long Thần hộ Pháp, 10 chư gia hộ, các Phật tử trợ duyên để cho cái chùa xây được cái cổng tam quan với cái bờ thành đó. Thì lúc đó thì nó ra dáng vẻ cái ngôi chùa mình nó khang trang. Thì rất là nguyện Bồ Tát Quan Âm nhân duyên dẫn duyên cho các Phật tử trở về đây, cũng như nhờ sự giới thiệu của cô Diệu Tường cùng các Phật tử đây để cho cái ngôi Tam Bảo này được nhiều người trợ duyên. Hiện nay thì sư thấy là các Phật tử rất là tinh tấn, vừa tu tập mà vừa là tạo cái công đức rất là mạnh. Nhưng mà chỉ tiếc một điều là có nhiều vị chưa biết cái nơi này thôi. Chỉ cái ngôi chùa nó mới quá nó nằm khuất trong đây nữa, thì cũng có một số Phật tử chưa có biết. Thì cũng rất là mong Phật tử mình đã đến đây rồi, mình đem những cái hình ảnh thực tế về để mình giới thiệu cho những Phật tử của mình. A Di Đà Phật. Con nguyện 10 phương chư Phật gia hộ cho thầy được hoàn thành ý nguyện rồi tại vị độ chúng sanh. A Di Đà Phật. Cảm niệm kính thầy. A Di Đà Phật, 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 A Di
Di Đà Phật, A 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 Di Đà Phật, A
Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Hôm nay là ngày 17 tháng 2 năm Tân Sửu, thì sư cô rất là vui mừng được tiếp đón một Phật tử đã trở về chùa Đức Tạng, cúng dường 2 tấm đá khắc chữ Nam Mô A Di Đà Phật. Thì đây là một cái nhân duyên lành, sư cô rất là hoan hỷ khi mà Phật tử mỗi khi đến chùa vào cái Quan Âm, tại Quan Âm xong là câu Nam Mô A Di Đà Phật, thì ông Phật rất là thông báo sẽ Phật dạy Phật thực hiện cái tội nghiệp ra sao, cho nên là đây công đức vô cùng khác khác. Xin cảm nhận công đức tất cả Phật tử đã phát tâm ngôi chùa rất là xa, coi như là cô trò chưa giờ biết nhau, hôm nay nhờ Phật dẫn đến, thì đó là một cái điều rất là hoan hỷ. Nguyện đem công đức này hồi hướng cho gia đình của cô cùng với tất cả các bạn hữu được làm cái chùa là tâm để kiên cố, là ta bảo chắc trong cuộc sống thì được nhiều sự thành đạt may mắn, được họ khỏe, được xinh đẹp, được là những hộ phát cho các vị sứ giả như là từ đây. Nói gì hơn, hôm nay là tháng 2 chuẩn bị vía Đức Quan Thế Bồ Tát, thì được Phật tử cúng dường đến Tam Bảo 2 cái miếng đá rất là to. Nguyện là Tam Bảo luôn gia hộ cho Phật tử chúng ta thân tâm an lạc và gia đình luôn luôn được bình an, sức khỏe, hạnh phúc. Nam Mô A Nghị Tạng Bồ Tát, Ma Bồ Tát, Tất Đại Chúng Sinh. Mời tất cả Phật tử nếu mà đủ duyên thì trở về đạo tràng của Đức Tạng để chúng ta cùng niệm Phật, tụng kinh, hoặc là trợ duyên cho đạo tràng vì chùa mới mẻ quá. Thì xin chào tất cả các Phật tử ạ. A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. Thầy dạy khắp trời, người cha lành chung bốn loài, quý tròn một niềm dứt sạch nghiệp bỏ
rộng lặng đạo cảm thông không thể nghĩ bằng lưới châu di đạo tràng bởi phương Phật mạo hào quang sáng ngời trước bảo tòa thân con anh hiện cuối đầu sinh thề nguyện quy chi tâm đảnh lễ nam mô tận hư không miên pháp giới quá hiện vị lai thập phương chư Phật tôn pháp hiền thắng tăng thường trụ tam bảo chi tâm đảnh lễ nam mô ta bà giáo chủ đều gỡ bổn sư tết ca mâu ni Phật đường lai sanh di lạc tôn Phật
giặt tươi tương tốt quang minh vẹn đủ 10 ánh sáng tỏa hình năm núi lớn mặt trong tờ nước bốn nguồn khơi hào quang quá Phật bao nhiêu bồ tát hiện thân gấp mấy mươi môn 8 lời nguyện mong độ chúng quả
Nam